Việt Nam chúng ta hiện nay có 2 nhà máy lọc dầu quy mô lớn đang vận hành. Đó là nhà máy lọc dầu Dung Quất ở Quảng Ngãi và nhà máy lọc dầu Nghi Sơn ở Thanh Hóa. Tổng công suất thiết kế của 2 nhà máy này rơi vào khoảng 14 đến 18 triệu tấn sản phẩm mỗi năm. Nghe con số triệu tấn thì cũng rất khó để hình dung. Nhưng nếu quy ra thực tế thì nó tương đương với việc mỗi năm 2 nhà máy này tạo ra hàng chục tỷ lít xăng dầu để phục vụ cho xe cộ, máy móc, nhà máy trên khắp Việt Nam. Về mặt tỷ lệ đóng góp, 2 nhà máy này hiện cung cấp khoảng 60 đến 70% nhu cầu xăng dầu ở trong nước. Có chữ khoảng ở đây bởi vì không phải năm nào nhu cầu nó cũng giống nhau. Nghĩa là cứ khoảng 10 lít xăng bạn đổ vào xe thì có khoảng 6 đến 7 lít đến từ chính 2 nhà máy này chứ không phải là nhập khẩu. Cụ thể hơn nó lớn cỡ nào, so với thế giới thì sao, so với Đông Nam Á thì sao? Việt Nam có phải là một cường quốc lọc dầu hay không? Trước hết, cần phải hiểu tại sao 2 nhà máy này lại được xây dựng ở những địa điểm đó là Dung Quất và Nghi Sơn. Đầu tiên là Dung Quất. Dung Quất thì nằm ở Quảng Ngãi. Thời điểm Việt Nam quyết định xây nhà máy lọc dầu đầu tiên, Dung Quất gần như là một vùng đất nghèo và ít được chú ý, gần như không nhiều người biết đến địa danh riêng này. Nhưng chính điều đó lại trở thành một lợi thế. Vì không phải là một trung tâm đô thị nên chi phí giải phóng mặt bằng thấp hơn rất nhiều. Đất thì rộng thoải mái, dễ quy hoạch, một tổ hợp công nghiệp lớn mà không bị vướng víu hạ tầng cũ. Quan trọng hơn, Dung Quất sở hữu một vịnh nước sâu tự nhiên. Đây là yếu tố gần như bắt buộc đối với một nhà máy lọc dầu, vì dầu thô sẽ được vận chuyển bằng những con tàu siêu lớn. Nếu mà cảng không đủ sâu, riêng cái chuyện nạo vét và vận hành sẽ tăng chi phí cực kỳ nhiều. Với Dung Quất, tàu dầu có thể cập bến tương đối thuận lợi, giúp giảm chi phí dài hạn. Về mặt vị trí, Dung Quất nằm khá gần các mỏ dầu phía ngoài khơi phía nam của nước ta, đặc biệt là mỏ Bạch Hổ, là mỏ dầu lớn bậc nhất của Việt Nam. Điều này giúp việc vận chuyển dầu thô về nhà máy cũng thuận tiện và giảm bớt chi phí vận chuyển. Nhưng cái đắt giá nhất ở đây lại nằm ở tầm nhìn phát triển. Khi đặt nhà máy tại đây, chúng ta không chỉ xây dựng một công trình năng lượng mà còn tạo ra một cú hích cho cả miền Trung. Từ một khu vực chậm phát triển, Dung Quất dần trở thành một trung tâm công nghiệp, kéo theo cảng biển, khu kinh tế và hạ tầng nữa. Tất nhiên khi đó sẽ kéo theo rất nhiều việc làm và đời sống sẽ khấm khá hơn. Sau khi Dung Quất đi vào hoạt động, Việt Nam nhận ra một vấn đề. Nếu chỉ có một nhà máy ở miền Trung thì việc cung cấp xăng dầu cho miền Bắc sẽ tốn kém và ít hiệu quả. Đồng thời, nếu xảy ra sự cố tại một điểm duy nhất thì toàn bộ hệ thống sẽ bị ảnh hưởng. Chính vì vậy, nhà máy Nghi Sơn được lựa chọn như một mảnh ghép bổ sung. Vậy thì Nghi Sơn nằm ở đâu? Nghi Sơn thì nằm ở Thanh Hóa và Nghi Sơn có vị trí thuận lợi để cung cấp nhiên liệu cho khu vực miền Bắc, nơi tập trung nhiều khu công nghiệp và nhu cầu tiêu thụ lớn. Từ đây, xăng dầu có thể phân phối ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc mà không cần vận chuyển quá xa như đi từ Dung Quất. Giống như Dung Quất, Nghi Sơn cũng có cảng, có đủ điều kiện để tàu dầu lớn cập bến. Nhưng điểm đặc biệt của Nghi Sơn nằm ở sự đầu tư quốc tế. Đó là sự đầu tư của Coes không chỉ mang lại vốn và công nghệ mà còn giúp đảm bảo nguồn cung dầu thô khá ổn định. Tuy nhiên điều này cũng tạo ra một sự ràng buộc, đó là nhà máy này phải sử dụng nguồn dầu từ Coes trong một thời gian dài. Nhìn trên bản đồ, bạn sẽ thấy Dung Quất nằm ở miền Trung, còn Nghi Sơn nằm ở phía Bắc, cụ thể hơn là Bắc Trung Bộ. Hai vị trí này gần như là chia đôi đất nước và đó là một tính toán cực kỳ thông minh. Khi có 2 nhà máy nằm ở 2 khu vực khác nhau, việc phân phối xăng dầu trở nên linh hoạt hơn rất nhiều. Miền Bắc lấy từ nguồn Nghi Sơn, miền Trung từ Dung Quất, còn miền Nam thì vừa nhận từ Dung Quất vừa bổ sung bằng nhập khẩu. Điều này giúp giảm đáng kể chi phí vận chuyển, đồng thời đảm bảo nguồn cung ổn định hơn. Giờ hãy đi cụ thể vào quy mô của từng nhà máy. Dung Quất là nhà máy lọc dầu đầu tiên của Việt Nam đi vào vận hành từ năm 2009. Thời điểm đó, việc xây dựng một nhà máy lọc dầu trong nước là một bước ngoặt rất lớn. Trước đó thì Việt Nam khai thác dầu thô rồi bán đi, sau đó lại mua xăng dầu thành phẩm về dùng. Tức là chúng ta bán nguyên liệu thô và mua sản phẩm đã chế biến, giống như bán lúa rồi ra ngoài hàng chúng ta lại đi mua cơm. Và nhà máy lọc dầu Dung Quất ra đời để thay đổi điều này. Công suất thiết kế ban đầu của Dung Quất khoảng 6,5 triệu tấn mỗi năm, nhưng thực tế vận hành những năm gần đây thường đạt khoảng 7 đến 8 triệu tấn, thậm chí có thời điểm chạy vượt công suất thiết kế. Riêng năm 2025, sản lượng bán ra đạt khoảng 7,7 triệu tấn, một con số cực kỳ đáng chú ý. Điểm đặc biệt của Dung Quất nằm ở khẩu vị nguyên liệu. Nhà máy này được thiết kế để chủ yếu xử lý dầu thô từ mỏ Bạch Hổ. Đây là loại dầu ngọt, nhẹ, ít lưu huỳnh và chất lượng khá tốt. Điều này giúp quá trình lọc dễ hơn, sản phẩm sạch hơn. Nhưng nó cũng có một cái bất lợi, đó là không phải loại dầu nào đưa vào cũng lọc được.
Nhà máy lọc dầu Dung Quất hiện đóng góp vào khoảng 30% nguồn cung xăng dầu của cả nước và có thể coi là trụ cột đời đầu. Dung Quất là trụ cột đời đầu và Nghi Sơn là người đến sau. Nhà máy lọc dầu Nghi Sơn đi vào vận hành thương mại từ năm 2018, tức là muộn hơn gần một thập kỷ so với Dung Quất. Nhưng bù lại nó có quy mô lớn hơn hẳn với công suất khoảng 10 triệu tấn mỗi năm và chiếm khoảng 35 cho đến 40% thị phần xăng dầu trong nước. Điểm khác biệt lớn nhất của Nghi Sơn nằm ở phần đầu tư. Đây không phải là nhà máy thuần Việt mà là liên doanh giữa nhiều bên, trong đó có Nhật Bản và đặc biệt là Coes. Điều này kéo theo một đặc điểm rất quan trọng, đó là nguồn dầu thô đầu vào của Nghi Sơn chủ yếu đến từ Coes. Vì được thiết kế để xử lý loại dầu có hàm lượng lưu huỳnh cao, Nghi Sơn có khả năng xử lý những loại dầu khó nhằn hơn so với Dung Quất, ít kén chọn hơn so với Dung Quất. Công nghệ cũng hiện đại hơn và quy mô thì lớn hơn. Bây giờ so với thế giới thì sao? Trước hết thì nếu chỉ nhìn trong nước, hai nhà máy này đã là rất lớn rồi. Nhưng mà nếu đặt lên bản đồ thế giới, câu chuyện lại khác. Những nhà máy lọc dầu lớn nhất thế giới như ở Ấn Độ hay là Ả Rập Xê Út có công suất lên đến 50-60 triệu tấn mỗi năm, thậm chí còn hơn nữa. Tức là một nhà máy của họ đã bằng 3 đến 4 lần cả hai nhà máy của Việt Nam cộng lại. Trong khi đó, các nhà máy tầm trung ở châu Á thường dao động khoảng 10 đến 20 triệu tấn mỗi năm. Như vậy, Nghi Sơn nằm ở mức trung bình khá, còn Dung Quất nằm ở mức trung bình. So với Đông Nam Á, thì Thái Lan hiện có tổng công suất lọc dầu rơi vào khoảng 55 cho đến 65 triệu tấn mỗi năm, tức là gấp khoảng 3 đến 4 lần Việt Nam. Đây là một con số rất đáng nể ở trong khu vực, và lý do vì sao họ thường được xem là trung tâm lọc dầu của Đông Nam Á thì chúng ta cũng hiểu rồi. Cái hay của Thái Lan là họ không chỉ xây nhà máy để phục vụ nhu cầu trong nước, họ xây với tư duy làm công nghiệp quy mô lớn, nghĩa là lọc dầu rồi xuất khẩu, giống như một dạng chế biến thuê cho khu vực. Xăng dầu và các sản phẩm hóa dầu từ Thái Lan không chỉ phục vụ người Thái mà còn đưa ra các thị trường xung quanh. Bên cạnh Thái Lan, chúng ta phải nói đến Indonesia, một quốc gia có trữ lượng dầu thô lớn ở trong khu vực. Nhưng mà Indonesia có tổng công suất khoảng 45 cho đến 55 triệu tấn mỗi năm, tức là gấp khoảng 3 lần Việt Nam. Nghe thì tưởng rất là nhiều, nhưng thực tế thì không nhiều lắm, bởi vì dân số Indonesia là khoảng 280 triệu người. Nhu cầu tiêu thụ xăng dầu trong nước rất lớn, xe máy, ô tô, công nghiệp, vận tải, tất cả đều ngốn năng lượng ở mức khổng lồ. Vì vậy, dù có hệ thống lọc dầu lớn, họ vẫn phải nhập thêm xăng dầu từ bên ngoài. Còn với Malaysia thì có quy mô khoảng 30 cho đến 35 triệu tấn mỗi năm, tức gấp khoảng 2 lần Việt Nam. Nhìn qua thì không lớn bằng Thái Lan hay Indonesia, nhưng Malaysia họ làm cách hay hơn nhiều. Họ tập trung vào chất lượng và công nghệ. Họ có những tổ hợp không chỉ lọc dầu đơn thuần mà còn kết hợp với hóa dầu. Kết hợp với hóa dầu thì có lợi thế, đó là tạo ra những sản phẩm ví dụ như là nhựa, hóa chất và chất liệu công nghiệp. Nói dễ hiểu, nếu chỉ lọc dầu thì giống như bán gạo, nhưng nếu làm thêm hóa dầu thì chế biến thành bánh, thành đồ ăn, thành phở rồi bán với giá cao hơn. Malaysia vì thế không cần những quy mô quá lớn nhưng vẫn kiếm tiền rất tốt từ ngành này. Một quốc gia nổi tiếng nữa ở trong khu vực Đông Nam Á với dầu đó là Brunei, công suất khoảng 10 đến 12 triệu tấn mỗi năm, tức là ngang bằng hoặc là thấp hơn Việt Nam một chút. Nhưng điều khiến Brunei trở nên đặc biệt nằm ở chỗ dân số của nước này. Cả nước dân số chỉ khoảng nửa triệu người, nghĩa là cái nhu cầu tiêu thụ xăng dầu quá là ít. Và như vậy là gần như toàn bộ sản lượng lọc ra không phải để dùng ở trong nước mà là để xuất khẩu. Việt Nam hiện tại không yếu, không nhỏ nhưng chắc chắn cũng chưa phải là ông lớn. Công suất đủ để đáp ứng một phần lớn nhu cầu trong nước nhưng vẫn phải nhập khẩu thêm. Nghe thì hơi vô lý nhưng đây chính là sự thật. Việt Nam vẫn phải nhập khẩu rất nhiều dầu thô và cả xăng dầu thành phẩm mỗi năm. Ví dụ năm 2025, Việt Nam nhập khoảng 14 triệu tấn dầu thô và gần 10 triệu tấn xăng dầu thành phẩm. Tổng chi phí năng lượng lên đến khoảng 17 tỷ đô la Mỹ. Tại sao lại có chuyện này? Bởi vì dầu thô không phải cái nào cũng giống nhau. Có loại nặng, có loại nhẹ, có loại ít lưu huỳnh, có loại nhiều lưu huỳnh. Mỗi nhà máy lại được thiết kế để xử lý một loại dầu nhất định. Dung Quất hợp với Bạch Hổ, Nghi Sơn hợp với dầu Coes. Nếu đưa sai loại dầu vào, hiệu suất sẽ giảm, thậm chí là không xử lý được. Thứ hai là các mỏ dầu trong nước đang dần suy giảm. Những mỏ lớn như Bạch Hổ đã qua thời kỳ đỉnh cao, sản lượng giảm dần theo thời gian. Thứ ba đó là yếu tố kinh tế. Dầu thô Việt Nam là loại nhẹ, chất lượng cao, bán được giá tốt. Trong khi đó, Việt Nam có thể nhập dầu rẻ hơn về lọc rồi bán sản phẩm, tức là tối ưu được lợi nhuận theo chuỗi giá trị. Bán cái mình có với giá cao, mua cái khác rẻ hơn về mà chế biến. Và trong kinh tế, đó là chuyện rất bình thường. Khi có biến động ở Trung Đông, giá dầu thế giới có thể tăng vọt, nguồn cung bị gián đoạn.
Lúc đó, vai trò của hai nhà máy lọc dầu trong nước trở nên cực kỳ quan trọng. Trong những giai đoạn căng thẳng, Dung Quất có thể chạy tới khoảng 120% công suất, gần như là vắt kiệt sức để đảm bảo nguồn cung. Nghi Sơn cũng duy trì vận hành ổn định, đồng thời tìm cách đa dạng hóa nguồn dầu thô để tránh phụ thuộc quá nhiều vào một khu vực nhất định. Nhưng ngay cả như vậy, vẫn có những rủi ro. Giá vận chuyển tăng, bảo hiểm hàng hóa tăng, nguồn cung dầu mỏ bị gián đoạn, các nước ưu tiên dùng sản phẩm nội địa và hạn chế xuất khẩu. Đó là rủi ro với cả thế giới chứ không riêng gì Việt Nam chúng ta. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.